13.500 ca COVID-19, gần 39.000 trẻ từ 5 đến 11 tuổi đã tiêm vaccine. Ngày 19 tháng 4, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 13.500 ca COVID-19. Các tỉnh Hải Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, Đắk Lắk có số ca mắc tăng cao hơn so với ngày hôm qua. Tính từ 16 giờ ngày 18 tháng 4 đến 16 giờ ngày 19 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 13.500 ca nhiễm mới, tăng 1.489 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh, thành phố, trong đó có 10.231 F0 cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 1022, Phú Thọ 838, Yên Bái 605, Quảng Ninh 584, Nghệ An 571, Thành phố Hồ Chí Minh 557, Vĩnh Phúc 554, Hải Dương 531, Bắc Kạn 483, Đắk Lắk 478, Tuyên Quang 457, Thái Nguyên 432, Lào Cai 411, Bắc Giang 343, Cao Bằng 282, Gia Lai 281, Thái Bình 268, Bắc Ninh 244, Quảng Bình 231, Hưng Yên 231, Nam Định 230, Hòa Bình 220, Hà Giang 219, Đà Nẵng 206, Ninh Bình 191, Bà Rịa, Vũng Tàu 190, Sơn La 190, Quảng Nam 189, Điện Biên 179, Hà Tĩnh 176, Lai Châu 172, Tây Ninh 168, Lạng Sơn 166, Hải Phòng 146, Hà Nam 135, Quảng Trị 131, Quảng Ngãi 123, Bình Định 123, Cà Mau 121, Đắk Nông 115, Vĩnh Long 111, Bình Dương 75, Thanh Hóa 60, Bến Tre 53, Bình Phước 51, Thừa Thiên Huế 50, Phú Yên 48, Long An 44, Bình Thuận 40, Khánh Hòa 37, An Giang 32, Sóc Trăng 26, Bạc Liêu 22, Trà Vinh 19, Kon Tum 11, Đồng Nai 8, Cần Thơ 7, Đồng Tháp 6, Hậu Giang 4, Kiên Giang 3. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Lâm Đồng, -141, Yên Bái, -110, Hà Nội, -87. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hải Dương, +257, Thành phố Hồ Chí Minh, +220, Đắk Lắk, +155. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 18.051 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.489.319 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 106.052 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.481.571 ca, trong đó có 9.062.877 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.535.789, Thành phố Hồ Chí Minh 607.520, Nghệ An 477.183, Bình Dương 382.886, Bắc Giang 380.933. Về tình hình điều trị, trong ngày có 124.630 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng số ca được điều trị khỏi lên 9.065.694 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy là 1.010 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 732 ca, thở oxy dòng cao HFNC 122 ca, thở máy không xâm lấn 29 ca, thở máy xâm lấn 124 ca, ECMO 3 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 18 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 19 tháng 4 ghi nhận 18 ca tử vong tại Đắk Lắk 4, Kiên Giang 3, Đồng Nai 2, An Giang 1, Bắc Kạn 1, Bạc Liêu 1, Bến Tre 1, Hà Nam 1, Hà Nội 1, Lào Cai 1, Quảng Ninh 1, Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 17 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.975 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 18 tháng 4 có 178.789 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 209.816.927 liều. Trong đó đã có 38.944 trẻ từ 5 đến 11 tuổi được tiêm mũi vaccine đầu tiên.